ở đây nó băng đây. Băng từ đây cho tôi phi xe này tôi chạy luôn. Ôi dừng xe lên. Dừng xe lên. Cẩn thận nó cắn đây. Đừng quá. Hay nó trúng hồ rồi. Hay trúng hồ tắm rồi. Ui giời, con này to bằng người mình. Ui. Anh em xem thử nhá nào. Nó vừa băng con này không? Nhìn kỹ vào. Nó chỉ có băng đây thôi. Lũ có to không? Lũ to lắm. Ui, lũ to kinh khủng này. Ui, kinh thế nhỉ. Ui, đâu. Ui đây, ui. Con gì đây? Ui, đang động đại kìa. Đây tôi đặt các bạn ra thử cho này nhá. Ui. Con gì đây? Con gì kinh lắm. Ui, kinh thế nhỉ. Nó trong này rồi. Tôi dám nó phải nó luôn. Đứt lên nào kia đi. Đặt đây nào. Ui, nặt thế nào? Ui. Con gì đây? Ui, hay nói trong này đấy. Để tôi khẩy lên nhá. Khẩy thế nào? Ui, nó nảy cả cái nốt này kìa. Kinh thế nhỉ. Nó trong này rồi. Ui, nó trong này rồi anh em ơi. Thằng đấy nó to lắm. Ui, ghê quá. Ui. Đứt nó vào nặt thế nào? Nặt thế nào? Ui. Trong này thôi. Cẩn thận đấy, nó cắn đấy. Ui. Kìa. Hại lắm. Bây giờ sao nặt lên này? Giờ sao nặt lên? Ui, toàn nó vì tôi. Ui, kinh u kìa, nó không qua không kìa. Cẩn thận nó cắn đấy. Đấy này. Ui, kinh quá anh em ơi. Đâu thế nào? Ui. Đây, vàng khe này. Đây này. Ui, thấy chưa? To chưa? Oh my god. Con thú tạ thế này. Ui giời, nó to. Ui, đang nặng rồi. Ui, vạch nó này ra cho mọi người xem kìa. Cẩn thận nó cắn đấy, cẩn thận đấy. Ui, cái đầu nó đâu nhỉ? Ui hiểm quá. Nó cắn đấy. Ui, nó ẩn dưới cỏ này. Kinh chưa? Ui, cái chiều ngang của nó này. Nó ở đâu ấy bà ơi? Đây này. Kinh quá. Ui. Đúng rồi các bạn, trong này kinh chưa? Ui. Con này to lắm, qua khai mất vịt đâu. Nó ăn vịt liên tục anh ạ. Vậy à? Vâng. Ui, kinh quá. Đây đầu. Ui, đầu đây, đuôi nữa đây này. Đấy, cái đuôi đấy to dài lắm. Ui, nó vòng dài thế này. Ui. Này, nguyên một cái đường này. Kinh thế nhỉ? Rất là nguy hiểm luôn mọi người nhá. Quá to luôn. Con này vậy nó ăn nhiều lắm rồi, bụng nó to lắm. Người với trong bụng đầy vịt thật ý. Đấy cái đầu cái đám cỏ ấy. Móc đâu, có cái móc không? Cái móc ra, lấy cái thuồng gãy. Lấy cái thuồng. Đây. Kinh quá. Ôi. Ghê nhỉ. Ui, mấy bà kia bà hãi bà về kìa. Kinh chưa? Ui, trông này. Cái đầu đây. Cẩn thận nhá. Vạch cái cỏ ra nó chạy ra mà. Ui, công ơi. Tiện hình rồi. Quá. Ui giời ơi, như con mãng xà ấy này. Nó là con mãng xà ấy. Đấy. Quá kinh khủng luôn. Ui, đấy, nó đâu chưa này. Ui. Nó ngoại trườn kìa. Gớm chưa? Đấy mọi người nhá. Ui. Bắt đầu nó bò đấy. Đấy nó bò đấy. Ui, nó gừ kìa. Thả đấy. Kinh thế nhỉ. Ui, hại thế Việt. Đầu này. Đưa ăn luôn đi. Đấy. Này. Ngang đường rồi chưa? Ngang đường. Ui. Thế. Ôi, nó trườn kìa. Ui, kinh chưa? Anh em ơi. Khổng lồ luôn này. Phi ngô luôn đấy. Ui giời ơi kinh. Đều ơi nó bò. Này xem này. Người xem này. Ui, nó vần người lên kìa. Nó vần người lên gớm thế. Ui giời ơi kinh. To ngang đường với này luôn. To lắm. Đấy, thấy chưa? Wow, trời ơi. Ui, phì các ông ơi. To lắm không ạ? Nó góc đầu. Đuôi nó vắt trong kia kìa. Đấy. Đấy nó trườn kìa. Nó lên người không ạ? Ui, dặn đấy. Ui, to thế. Ui, nhanh nhật. Kinh chưa này, khổng lồ luôn. Kinh nhỉ. Đấy nhá, mọi người nhá.
Người nó rắn khổng lồ này. Sợ chưa? Ui giời, ui nó to. Này, mình quay nó đi này, nó đi buồn cười như này. Cơ nó gầm đấy. Này mọi người này. Tiếp thật đấy. Ui nó chưa? Nó bằng ngang đây này. Sợ thế. Con này to lắm. Ôi to lắm. Mấy chục cân. Đây như. Này. Tí nữa thì anh em mình nào cũng xuống sông nhỉ. To nó dài như vậy cơ mà. Không thấy nó có kinh khủng không? Dài đây luôn. Trồng lại ra đi. Này, này. Ui nó thẻ lưỡi. Lớn rồi. Đấy, to nó dài vậy. Con này lại mãi sao? May sao còn gặp cơ ông với bọn tôi đi qua là bọn tôi hãi luôn đi ông ạ. Đây, quay ngang vậy cho mọi người xem. Đấy, trườn đấy, trườn đấy. Trườn không?